Chào tất cả các bạn đến với channel của mình. Hôm nay mình đã đến với kênh Dâu Tây Trần. Và hôm nay mình sẽ thử làm lam lỏng. Làm lam lỏng đi. Và dụng cụ chúng ta cần là nước, đồ đựng đồ khuấy, hồ, màu thực phẩm hay màu nước gì cũng được, dung dịch rơm miệng. Các bạn thích màu nào thì dùng màu đó nha. Thứ nhất là mình sẽ cho một chai hồ vào. Cho hết chai hồ luôn. Tiếp theo chúng ta sẽ cam. Một chai hồ sẽ cho hơn một chai rưỡi nước. Khuấy đều lên. Thế mình sẽ cho một giọt màu. Mình sẽ cho màu tím ha. Nó không lộn cho mấy. Dạ. Mình có nói các bạn là mình sẽ ra thử thách phải không, nhưng mà mình chưa có mua rồi, cho nên lần nào mình có thì mình sẽ quay. Tiếp theo mình sẽ cho dung dịch rơm miệng. Rồi chúng ta sẽ cho 3 giọt. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ cho một giọt thôi. Mới có một giọt thôi đó. Tiếp theo chúng ta sẽ cho từng giọt vào. Nè, nó là thôi mình mới cho mấy giọt thôi. Chúng sẽ cho một giọt nữa. Mình chỉ mới có cho 7 giọt thôi đó, mình nó đặt như thế này nè. Đó, một giọt, 2 giọt, 2 giọt rồi một giọt thì mình sẽ cho rồi. Nó khá là mang con chảy. Mình sẽ nhào bằng tay lên. Ta sẽ vét hết tất cả những cái mỡ của cái này. Chà vai tí giò nữa. Chúng ta cho hơn chai hồ, tại vì nó có người gọi là nó là lam lỏng đó. Chúng ta nên cho hơn cái chai hồ. Các bạn ơi, nếu như slime mà của các bạn nó dính tay á thì các bạn hãy để nó ở ngoài khoảng 10 đến 15 phút. Mình sẽ để nó. Mình sẽ để slime này sau một ngày thử nó chảy hay là có dính tay gì không nha. Chắc là các bạn cho mình để sau 10 phút nha.
Hai các bạn mình chưa đợi tới 10 phút nữa, chưa không biết được 1 phút chưa nữa. Mà mình cũng để nó mà tăng chạy lắm luôn. Hơi dính nè. Các bạn biết sao mà nó không dính không? Tại vì là mình đi rửa tay á. Mình quay cho các bạn thấy cái chỗ mình chơi. Một tiếng rồi thấy gì à? Mình cũng không biết nên làm thử thách mấy. Các bạn muốn làm thử thách một mình đó thì hãy lại tem một, còn thử thách 2 người thì hãy lại tem 2 nha. Có người biết mình là kêu mình là bạn hãy quay video về chơi game đi, nhưng mà mình cũng không biết có quay không, mình cũng đâu có chơi luôn đâu. Nó lỏng lắm luôn á các bạn, nhưng mà nó không lỏng như sao bạn thì nó rất là dẻo luôn. Nó còn hơi dính thôi nha các bạn. Đó. Sẽ kéo thôi cho các bạn xem nha. Đó, nó rất là dẻo luôn, thôi ra. Biết sao mình là nó hết dính nó bớt không? Mình đi rửa tay nhưng nó không có tay chúng ta sẽ không. Nếu chúng ta đi rửa tay thì tay chúng ta sẽ không còn cái hồ á. Bây giờ video của mình cũng khá dài rồi ha. Mà bây giờ video của mình kết thúc rồi. Nếu như các bạn thích video này hãy like, share và subscribe trên kênh của mình nha, để cho mình có thêm động lực để làm những video mới. Bye bye.